Xin chào các bạn, lại là mình Phong Ngao Du đây. Khi nhắc đến Sapa thì hẳn bạn nào cũng sẽ nghĩ ngay đến những làng sương mù huyền ảo, khí hậu quanh năm mát mẻ, cảnh sắc thiên nhiên hoang sơ thơ mộng và nét văn hóa độc đáo trong cuộc sống của đồng bào dân tộc miền núi phía Bắc. Nhiều bạn đang có kế hoạch đi du lịch Sapa mùa này nhưng vẫn chưa biết nên đi như thế nào để vừa tiết kiệm chi phí lại vừa đi được hết các địa danh nổi tiếng ở đây. Thông qua video này, mình sẽ chia sẻ cho các bạn những kinh nghiệm và lịch trình đi Sapa 3 ngày đêm tự túc của mình gần đây để các bạn tham khảo nhé. Sapa là một thị trấn vùng cao nằm ở tỉnh Lào Cai, phía tây bắc của Việt Nam. Thị trấn Sapa có độ cao là 1.600m so với mực nước biển, xung quanh được bao phủ bởi sương mù nên nơi đây còn được mệnh danh là thị trấn sương mù. Sapa nằm cách Hà Nội 380 km và cách trung tâm thành phố Lào Cai 38 km. Đường đến du lịch Sapa khá vất vả và khó khăn, nhưng do được thiên nhiên ưu ái ban cho những cảnh sắc thiên nhiên hùng vĩ, đất trời như hòa vào làm một nên Sapa hiện nay vẫn luôn lọt top những điểm đến hấp dẫn nhất Việt Nam. Có 4 cách để bạn đi từ Hà Nội đến Sapa. Xe giường nằm Hà Nội Sapa. Nếu bạn định đi bằng xe khách thì nên đi xe giường nằm và gọi điện cho nhà xe để hỏi giá đặt vé trước. Khi đặt vé thì đặt luôn vé khứ hồi để tránh trường hợp cháy vé trong những tháng cao điểm. Một số hãng xe thông dụng nhất là xe khách giường nằm đơn Interbus Line, giá vé 250.000 đồng một giường. Xe khách giường nằm Interfamily, giá vé 300.000 đồng một giường. Xe khách cabin đôi Inter Valentine, giá vé 700.000 đồng một cabin 2 người. Xe limousine VIP, giá vé dao động từ 350.000 đồng đến 420.000 đồng một người. Xe limousine Hà Nội Sapa. Nếu muốn tiện nghi, thoải mái cũng như thời gian di chuyển nhanh chóng hơn, bạn hãy tham khảo xe limousine Hà Nội Sapa. Giá vé dao động khoảng từ 300.000 đến 750.000 đồng một người tùy vị trí. Xe chạy đường cao tốc Hà Nội Lào Cai nên chỉ khoảng 4 tiếng là đã đến nơi rồi. Tàu hỏa Hà Nội đi Sapa. Tàu hỏa thì so với xe khách sẽ an toàn hơn nhưng thời gian di chuyển khá lâu, phải mất 7-8 tiếng mới đến được Sapa. Nếu bạn đi tàu hỏa thì hãy mua vé giường nằm và đi vào ban đêm. Sáng hôm sau lên đến Sapa thì còn sức mà vui chơi khám phá. Lưu ý là nếu đi tàu hỏa đến Sapa thì bạn sẽ phải xuống ở ga Lào Cai, cách thị trấn Sapa khá xa. Để tiếp tục di chuyển đến trung tâm thị trấn Sapa, bạn có thể đi taxi khoảng 350.000, xe khách Lào Cai Sapa 60.000 đồng một người, hoặc tiết kiệm hơn là đi bộ ra đường lớn đợi xe buýt giá khoảng 10.000 đồng một người, cứ khoảng 15 phút là có một chuyến. Giá vé tàu Hà Nội Sapa. Loại vé ngồi mềm điều hòa 150.000 đồng đến 200.000 đồng một người, giá vé dao động tùy theo vị trí ghế ngồi. Loại vé cabin 6 giường nằm điều hòa 290.000 đồng đến 380.000 đồng một người, giá theo tuần khác nhau. Loại vé cabin 4 giường nằm điều hòa nội thất ốp gỗ 415.000 đồng vào đầu tuần và 500.000 đồng vào cuối tuần. Loại vé cabin 4 giường cao cấp Dream, Java Gen, Sabali, giá 680.000 đồng một giường. Đi xe máy từ Hà Nội đến Sapa. Để chủ động trong việc di chuyển cũng như ngắm cảnh trên đường đi, các bạn có thể du lịch Sapa bằng xe máy. Lộ trình cho các bạn lựa chọn như sau. Từ Hà Nội đi Phúc Yên, Vĩnh Yên, Việt Trì, Đoan Hùng, Yên Bái, Lào Cai theo quốc lộ 2 và quốc lộ 70 khoảng hơn 7 tiếng đồng hồ. Lưu ý đoạn quốc lộ 70 qua Yên Bái Lào Cai hay bị tắc đường và đường nhỏ hẹp, khá khó đi. Đến đường Lào Cai thì bạn còn đi thêm 30 km nữa mới tới được Sapa. Đường thì khá dốc nhưng lại có cảnh đẹp hai bên đường. Nếu bạn có ô tô cá nhân thì có đi theo tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai, chỉ mất từ 3 đến 4 giờ là tới được Sapa rồi. Đường này cấm xe máy. Đối với những bạn từ các tỉnh khác thì cứ đặt vé máy bay đến Hà Nội rồi từ Hà Nội đi tiếp đến Sapa nhé. Các bạn có thể tham khảo các website uy tín hoặc đặt qua các đại lý bán vé máy bay đều được. Giá vé trung bình vào khoảng từ 1,7 triệu đến 1,8 triệu cho vé máy bay khứ hồi một người. Đi lại ở Sapa bằng phương tiện gì? Du lịch Sapa thì phương tiện đi lại chủ yếu nhất vẫn là thuê xe máy. Hầu hết các khách sạn, homestay bạn nghỉ ngơi đều có luôn dịch vụ cho thuê xe máy. Chỉ cần liên hệ lễ tân là họ sẽ tới hỗ trợ giúp bạn. Giá thuê xe máy từ 100.000 đến 150.000 đồng một ngày. Đường ở Sapa rất dốc, nhiều sương mù là uốn lượn, nhiều khúc cua nên nếu tay lái yếu thì tốt nhất bạn nên thuê taxi đi lại cho an toàn. Một số hãng taxi uy tín ở Sapa như Taxi Mai Linh 0214 3833 388, Taxi Hiếu Hồng 0214 3820 820, Taxi Hùng Vương 0214 3855 855, Taxi Hoàng Hợp 0214 3843 843, Taxi Hải Yến 0214 3835 835. Du lịch Sapa nên ở đâu? Khách sạn, nhà nghỉ và homestay là 3 lựa chọn cho khách du lịch đến Sapa. Bạn có thể tham khảo nhiều website đặt phòng online để được hưởng các ưu đãi về giá. Có 2 khu tập trung nhiều nhà nghỉ và khách sạn giá mềm nhất ở Sapa, đó chính là khu vực Cầu May và Mai Xe Băng. Ở 2 khu này, giá phòng một đêm cho 2 người vào khoảng từ 200.000 đồng đến 300.000 đồng. Mùa lễ Tết giá có thể tăng nhưng không đáng kể. Khách sạn ở Sapa có nhiều loại cho bạn lựa chọn, tùy theo nhu cầu và chi phí riêng của từng người. Nếu có kinh tế dư dả, bạn có thể ở khách sạn cao cấp và sang trọng.
Còn nếu hàng hẹp hơn, bạn có thể ở khách sạn tạm trung, nhà nghỉ hoặc ở homestay. Nếu bạn là dân phượt và muốn tiết kiệm chi phí ở thì bạn nên ở homestay. Ở Sapa hiện nay có một số làng homestay ở Bản Hồ, Lao Chải, Tả Phìn, Tả Văn. Bạn có thể đến đây để hỏi phòng. Hầu như nhà nào trong bạn cũng làm dịch vụ này, nên bạn không lo không có chỗ ngủ đâu nhé. Du lịch Sapa nên ăn gì? Nước uống ở đây có giá từ 10.000 đến 20.000 đồng. Các món ăn bình dân thì sẽ có giá từ 30.000 đồng đến 50.000 đồng. Còn những món nướng đặc biệt hơn sẽ có mức giá từ 100.000 đến 200 đồng một người. Để thưởng thức được trọn vẹn các món đặc sản ở Sapa với giá rẻ thì bạn nên đến các phiên chợ được mở hàng tuần ở đây. Hoặc vào các khu vực trung tâm Sapa là có cả một thiên đường ẩm thực. Ngoài ra nếu bạn ở homestay thì còn có thể được chủ nhà mời ăn chung với đó. Dưới đây là những món ngon đặc sản ở Sapa nên thưởng thức. Các bạn có thể tham khảo trong chuyến đi của mình. Gỏi cá hồi. Tại Sapa, cá hồi đang bơi được bắt từ bể lên và chế biến ngay tại chỗ để phục vụ thực khách, nên luôn đảm bảo vị ngọt và độ tươi ngon hiếm có. Bạn có thể ghém miếng cá hồi với lá tía tô cũng như cách ăn truyền thống. Hay thử một lối thưởng thức hoàn toàn mới với lá cây ô dây có vị chua đặc trưng chỉ có ở Sapa. Lợn mẹt. Lợn mẹt ở đây đặc biệt là do nguyên liệu đã chuẩn ngon rồi. Thường sẽ là lợn cấp nách được đồng bào Mông nuôi thả tự do nên thịt thơm ngon và giòn chắc. Thắng cố. Đây là món ăn nổi tiếng ở Sapa được nấu từ thịt gia súc cùng với gần 30 loại gia vị, khiến cho món ăn trở nên độc đáo. Món ăn này thường có trong những phiên chợ hoặc hội làng. Nếu bạn muốn thưởng thức thắng cố thì phải tới đúng dịp có chợ phiên của người Mông. Thịt gác bếp là món ăn truyền thống của người dân vùng cao, được làm từ thịt trâu, thịt bò, thịt lợn. Thịt được làm từ phần nạc vai của các loại gia súc, sau đó là bỏ mỡ, gân, rồi tẩm ướp với lá mắc khén, muối hột, ớt và treo lên gác bếp. Ngoài ra bạn cũng nên thưởng thức đồ nướng từ rau củ, ngô, khoai, trứng, thịt cá, chim hoặc xôi bảy màu, cơm lam. Cũng là những món ăn hấp dẫn du khách tới Sapa. Lịch trình du lịch Sapa 3 ngày 2 đêm tự túc chi tiết. Ngày 1, Bản Cát Cát, Hàm Rồng, nhà thờ đá. Điểm đầu tiên, nếu như thời tiết thuận lợi thì các bạn nên đi Bản Cát Cát. Đây là địa điểm du lịch hấp dẫn nhất của Sapa. Nơi này là bản làng của nhiều người dân tộc Hờ Mông, có các ngôi nhà của người dân tộc cũng như những hàng quán bày bán các mặt hàng chân của họ. Cách trung tâm thị trấn Sapa 2 km. Tuy nhiên đường đi xuống đây là khá dốc và dài đấy. Bạn có thể đi bộ, thuê xe máy, đi xe ôm hoặc đi bằng taxi nhé. Giá vé vào Bản Cát Cát là 90.000 đồng một người lớn và 50.000 đồng đối với trẻ em. Để có được những hình sống ảo tuyệt nhất ở Bản Cát Cát, bạn nên thuê những chiếc vé dân tộc đa dạng về kiểu cách cũng như màu sắc ở ngay đầu bảng. Giá thuê một ngày là từ 50.000 đồng một chiếc nhé. Những chiếc cầu tre chạy dọc con suối thác nước hay những vườn cải ở Vàng Ươm luôn là địa chỉ chụp ảnh rất tuyệt vời. Điểm nổi bật trong Bản Cát Cát là cây cầu xe bắc qua con suối. Những cây cầu tre được thiết kế chạy dọc theo những con suối để chụp ảnh rất chất. Quãng đường từ chỗ con suối tới cứu bạn vào cỡ khoảng hơn 1 km và đó cũng chính là con đường về. Nếu bạn gửi xe ở đầu bản thì sẽ phải quay lại một khoảng đường khá dài để lấy xe. Nên nếu quá mệt thì bạn có thể đi bộ đến cứu bản rồi thuê xe ôm hoặc taxi để quay lại. Thuê xe ôm về thị trấn khoảng 40.000 đồng và 100.000 đồng nếu đi bằng taxi. Còn nếu ai gửi xe ở đầu bản và khi đến cuối bản mỏi chân thì có thể thuê xe ôm trở lại đến đầu bản lấy xe, mất tầm 15.000 đồng một người. Buổi chiều tầm 2 giờ các bạn có thể đi lên núi Hàm Rồng, nằm ngay gần trung tâm thị trấn nên mọi người không phải thuê xe cộ đi lại. Tuy nhiên để di chuyển được hết núi thì các bạn nên thuê xe máy cho thuận tiện và đỡ mệt. Giá vé núi Hàm Rồng: người lớn 70.000 đồng một người, trẻ em 30.000 đồng một người. Lưu ý là điểm bán vé ở ngay dưới chân núi nên các bạn nhớ mua vé rồi sau đó mới leo núi nhé. Nhiều người không để ý nên khi leo tới chỗ sát vé thì lại phải leo bộ xuống dưới để mua. Quãng đường từ điểm bán vé tới vườn hoa trung tâm vào khoảng 600 m. Điểm đến đầu tiên trên núi Hàm Rồng theo hướng đi lên là khu vườn lan cổ rất đẹp, nằm phía bên tay phải được. Sau đó là khu vườn tượng 12 con giáp. Điểm tiếp theo chính là khu vườn hoa trung tâm. Nơi đây mọi người có thể check in với chữ Sapa được trồng bằng hoa rất đẹp. Đi tiếp tầm 200 m, rẽ bên tay trái là cổng chợ 1. Đi qua cổng chợ 1 khoảng 100 m, mọi người rẽ trái để đi ra khu vườn sân mây. Ở đây mọi người có thể ngắm nhìn toàn bộ cảnh đẹp của thị trấn Mờ Sương, check in những bộ ảnh huyền ảo đẹp tuyệt. Nếu vào những ngày có biển mây ở khu vực thung lũng Mường Hoa thì chắc hẳn không ai muốn xuống núi. Sau khi check in tại sân mây xong, mọi người rẽ trái vào khu vực Mường Hoa 4 mùa để chụp ảnh cũng như tìm hiểu về sự tích núi Hàm Rồng. Tổng thời gian đi Hàm Rồng khoảng 2 tiếng rưỡi, nếu ai đi chậm có thể kéo dài thời gian hơn. Vào những ngày nắng nóng thì tầm 15:30 xuất phát vẫn được. Buổi tối đi dạo nhà thờ đá và đi tham quan mua sắm quà tặng tại chợ đêm Sapa. Mở cửa từ 18 giờ đến sáng, tùy vào các ngày thứ 6 thứ 7 hay chương trình hàng tuần, nằm ngay cạnh bến xe Sapa. Nằm giữa trung tâm thị trấn, nhà thờ là công trình kiến trúc cổ được xây dựng bằng đá từ thời Pháp thuộc với kiến trúc mái vòm độc đáo. Đây là nơi tổ chức các buổi lễ của Thiên Chúa giáo. Nếu bạn đi cuối tuần có thể đi lễ vào buổi tối, có rất nhiều con chiên để làm lễ cầu nguyện. Đừng quên chụp những ảnh đẹp nhất ở đây nhé. Vào các ngày thứ 7 hàng tuần,
bạn có thể tham gia các phiên chợ tình Sapa diễn ra vào lúc 21:30 ở khu vực trước nhà thờ đá Sapa đấy. Ngày 2, Phan Xi Păng, Thác Bạc, Thác Tình Yêu đến đèo Ô Quy Hồ. Buổi sáng đi Phan Xi Păng, thời gian mất khoảng 1 buổi sáng hồi chiều. Nếu thời tiết thuận lợi thì mọi người đi Phan Xi Păng trước để chinh phục nóc nhà Đông Dương. Khoảng cách theo đường chính đi từ Siêu Năm thị trấn tới ga Cáp Treo là 4,5 km. Để có thể thoải mái di chuyển và tham quan tại các địa điểm du lịch ở Sapa, ngày thứ hai bạn có thể thuê xe máy để di chuyển, giá khoảng từ 80.000 đồng đến 150.000 đồng một chiếc, nhưng đường khá có đi nên tay lái phải vững nhé. Nếu không, bạn có thể thuê xe ôm giá 50.000 đồng một lượt hoặc 200.000 đồng 2 chiều bằng taxi. Bạn cũng có thể đi từ thị trấn bằng tàu hỏa lên núi Mường Hoa, giá vé 100.000 đồng khứ hồi. Giá vé cáp treo là 750.000 đồng một vé khứ hồi đối với người lớn và 550.000 đồng đối với trẻ em. Tổng thời gian đi cáp treo từ ga số 1 tới ga số 2 là 20 phút. Sau đó leo bộ từ ga số 2 tới đỉnh khoảng hơn 600 bậc. Nghe cái vẻ sợ nhưng đường đi lại rất thuận lợi. Cứ khoảng tầm 30-40 bậc là có ghế ngồi nghỉ và check-in sống ảo. Nếu đi tàu hỏa mà không leo bậc thì chiều lên 100.000 và chiều xuống 80.000. Ngoài ra bạn có thể tham gia các tour leo núi Phan Xi Păng hoặc tự tổ chức một nhóm nhỏ ít người với sự dẫn đường của người dân địa phương. Với địa thế hiểm trở, Phan Xi Păng chính là thử thách khiến bạn tăng thêm lòng can đảm, sự tự tin, giúp bạn sẵn sàng chinh phục mọi thử thách phía trước. Chinh phục Phan Xi Păng theo đường bộ là thử thách được nhiều người già leo núi và người trẻ ưa khám phá mạo hiểm lựa chọn. Bởi nếu đi bộ bạn sẽ phải vượt qua nhiều km đường núi hiểm trở khó khăn. Tuy nhiên bù lại bạn sẽ được ngắm nhìn hệ động thực vật và thiên nhiên kỳ thú dọc đường đi. Phần thưởng này mình nghĩ là rất xứng đáng với những gì bạn bỏ ra. Để leo lên đỉnh núi trong thời gian ngắn nhất, bạn cần có một sức khỏe thật tốt, tinh thần vững vàng và một số kỹ năng nhất định. Để đảm bảo an toàn, bạn nên đi theo tour của các công ty du lịch. Hoặc nếu tự tổ chức, bạn cần có một người dẫn đường là người dân bản địa. Buổi chiều, cung đường và các địa điểm tiếp theo mà các bạn không nên bỏ qua đó là Thác Bạc, Thác Tình Yêu và đặc biệt là đỉnh đèo Ô Quy Hồ. Bạn nên mang theo áo khoác để không bị lạnh. Điểm đến đầu tiên là Thác Bạc, giá vé vào tham quan là 20.000 đồng một người. Từ trung tâm thị trấn tới Thác Bạc là 13 km, đường đi rất dễ, ai cũng có thể lái xe máy được. Và Thác Bạc bạn sẽ thấy phong cảnh tuyệt đẹp của núi rừng hòa cùng dòng thác nước trắng xóa tuyệt đẹp. Điểm đến tiếp theo là khu du lịch sinh thái suối vàng và Thác Tình Yêu. Nếu đi vào mùa mưa có nhiều nước thì thác và suối rất đẹp. Giá vé vào là 75.000 đồng đối với người lớn và 35.000 đồng đối với trẻ em. Bạn sẽ đi bộ khoảng 4 km. Tuy nhiên đường dễ đi hơn so với các bản Cát Cát và núi Hầm Rồng. Tổng thời gian đi tham quan của du lịch này tầm khoảng 1,5 tiếng tới 2 tiếng đồng hồ. Sau khi tham quan xong, điểm đến cuối cùng và lý tưởng nhất của cung đường này chính là đỉnh đèo Ô Quy Hồ, hay còn gọi là cổng trời. Đường lên cổng trời quanh co uốn lượn giữa lưng chừng núi. Con đường này chính là con đèo Ô Quy Hồ nổi tiếng, một trong tứ đại đỉnh đèo ở phía Bắc. Lên đến cổng trời bạn sẽ được phóng tầm mắt tới những thung lũng rộng lớn cùng với ruộng nương xanh rì, nhìn những con đường xuôi ngược, ngắm vẻ đẹp của Sapa ở phía xa, vẻ yên bình hiếm thấy của Thác Bạc, vẻ kiêu sa hùng vĩ của đỉnh Phan Xi Păng. Đặc biệt, nếu qua đây vào khoảng 5 giờ chiều, bạn sẽ được chiêm ngưỡng một khung cảnh hoàng hôn vô cùng lãng mạn. Trong thời gian chờ đợi hoàng hôn, mọi người có thể thưởng thức những món đồ nướng như ngô, khoai, trứng nướng, thịt nướng do các chị em người dân tộc làm ăn rất ngon. Cuối cùng là quay lại thị trấn trước khi trời tối. Ngày thứ ba, bản Tả Phìn, bản Lao Chải. Buổi sáng, đi bản Tả Phìn để trải nghiệm tấm lá thuốc dao đỏ và tìm hiểu văn hóa và cuộc sống dân tộc Hờ Mông vào dao đỏ. Giá vé vào làng bản là 40.000 đồng người lớn và 20.000 đồng đối với trẻ em. Trước khi vào bản Tả Phìn, cách bản 3 km, đoạn ngã ba, các bạn nhìn sang bên tay trái sẽ thấy tu viện cổ Tả Phìn. Có thể vào đó chụp ảnh và tìm hiểu thông tin miễn phí. Vì đường dài nên các bạn nhớ thuê xe đi lại cho tiện nhé. Đi vào tới cuối bản có một hoạt động khá nổi tiếng. Nếu có thời gian và thích khám phá thì các bạn có thể vào trong để tìm hiểu. Chỉ mất 20.000 đồng cho các chị em người dân tộc để họ soi đèn dẫn đường mình đi. Trong hang có nhiều nhũ đá với những hình thù kỳ thú như hình tiên múa, đoàn tiên ngọt, cánh đồng xa. Khi đến bản Tả Phìn, bạn còn chú ý đến những phong tục người dân như không được hút sáo khi tham quan bản, vào nhà dân không được ngồi gian giữa, không bốc bát xuống bàn khi ăn, không được vừa nói vừa chỉ chọn ngón tay ra phía trước. Chiều về các bạn đi làng Lao Chải và Tả Văn. Trên đường đi đến hai làng bản này, các bạn sẽ được ngắm nhìn thung lũng hoa hồng và thung lũng Mường Hoa, hoặc có thể vào thăm khu resort Sapa Jade Hill mang tầm cờ đón cấp tại Sapa. Giá vé vào khu làng bản Lao Chải, Tả Văn cùng các bản làng trên cùng tuyến đường này là 75.000 đồng đối với người lớn và 50.000 đồng đối với trẻ em. Tả Văn cách thị trấn 10 km. Điểm nhấn ở bản này chính là cây cầu may và bãi đá cổ cùng những đường bậc thang trên cấp các sườn núi. Hai bản này nằm trên cung đường đi hơi sâu, các bạn có thể đi xe máy hoặc taxi. Thời điểm đẹp nhất để đi hai điểm này là cuối tháng 9, vì lúc đó là thời điểm lúa chín vàng nên đẹp mê hồn. Đi dọc theo con đường lên đỉnh núi có thể check-in biển mây, mái trời và các hoạt động của trẻ em dân tộc nơi đây. Mua gì làm quà khi du lịch Sapa. Nếu bạn muốn tìm những món đặc sản về Sapa về làm quà cho người thân thì có thể chọn các loại hoa quả.
như mận, đào, hoa quả sấy, mật ong, ngọn su su, rau mầm đá, măng khô, nấm khô, thịt trâu gác bếp. Lưu ý nhỏ là rất nhiều món đồ bán ở Sapa chỉ có khi là hàng Trung Quốc, nên có mua được chính xác đặc sản ở Sapa hay không cũng chỉ là hên xui. Ngay cái đồ khô cũng vậy. Còn nếu muốn tìm địa chỉ mua quà thì cứ đến chợ Sapa hoặc những con phố trung tâm là sẽ có rất nhiều. Đừng quên tra giá kỹ trước khi mua nhé. Những lưu ý khi đi du lịch Sapa cần biết. Để có hành trình du lịch Sapa luôn suôn sẻ và thuận lợi nhất, dưới đây là một số lưu ý bạn cần biết từ những người đã đi du lịch Sapa gợi ý. Thứ nhất, nếu đi Sapa vào những tháng cao điểm thì phải book vé xe và phòng trước kẻo hết phòng, và cũng chuẩn bị sẵn tinh thần là giá cả sẽ rất đắt đỏ. Cái điểm tham quan cũng có khi phải xếp hàng chờ đợi rất lâu. Thứ hai, thời tiết ở Sapa rất lạnh, trên rất nhiều so với khu vực đồng bằng nên phải mang theo quần áo đủ ấm. Mùa hè cũng phải có áo khoác mỏng, còn mùa đông thì không thể thiếu áo giữ nhiệt, áo đại hàng, găng tay, mũ len. Thứ ba, nếu gặp chị em trong bản thì không nên cho tiền, kẻo dẫn tới tâm lý ỷ lại. Nhiều gia đình sẽ biến chị em thành công cụ kiếm tiền mà chỉ như ra bánh kẹo thôi nhé. Thứ tư, hiện tượng chặt chém không xảy ra nhiều ở Sapa, nhưng mua sắm hoặc ăn uống gì tốt nhất là nên hỏi giá trước để tránh những điều không mong muốn xảy ra. Cảm ơn các bạn đã xem hết video của ngày hôm nay. Nếu các bạn thấy hay thì nhớ like, nhấn nút đăng ký và chia sẻ cho bạn bè của mình cùng xem với nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau.